Cổ động viên Đông Nam Á, Malaysia khóc khi thấy Indonesia vào chung kết gặp Việt Nam. Cổ động viên Đông Nam Á đã có những phản ứng bất ngờ khi U23 Thái Lan để thua U23 Indonesia tại bán kết U23 Đông Nam Á. Cả chủ nhà U23 Thái Lan và U23 Indonesia đều bước vào trận bán kết U23 Đông Nam Á với tinh thần thi đấu quyết tâm nhằm có được tấm vé vào chơi trận chung kết gặp đương kim vô địch U23 Việt Nam được đánh giá nhỉnh hơn với 3 trận toàn thắng ở vòng bảng, nhưng U23 Thái Lan bất ngờ phải nhận bàn thua sớm từ đội bóng trẻ xứ vạn đảo. Ngay từ phút 10, Trung cuộc, Tiểu Voi chiến sảy chân trước U23 Indonesia với thất bại 1-3. Trong đó, U23 Thái Lan chỉ có được bàn rút ngắn cách biệt ở phút 27 do công của Chu Kích, bất ngờ đánh rơi chiến thắng. U23 Thái Lan ngậm ngùi đá trận tranh hạng 3 với U23 Malaysia. Trong khi đó, đoàn quân của huấn luyện viên Sinte Jong sẽ chạm trán U23 Việt Nam tại chung kết hôm 26 trên 8 ngay sau trận đấu này. Rất nhiều cổ động viên Đông Nam Á đã để lại những bình luận đáng chú ý về trận thua của U23 Thái Lan. Trước U23 Indonesia trên fanpage ASEAN Football cổ động viên Buriono, Subraptor đến từ Indonesia bày tỏ sự ngạc nhiên về kết quả trận đấu cũng như màn trình diễn của các cầu thủ đội nhà. Thật là bất ngờ. Tương tự như Subraptor, cổ động viên Valentin Verrier Petaloy cũng bày tỏ, thật khó tin, huấn luyện viên Sinte Dòng đã làm nên điều bất ngờ. Cổ động viên có nickname Rizky Gastia Won Ví Von U23 Thái Lan với nhà vô địch World Cup 2022, các cầu thủ Argentina cũng gặp khó khăn trước các pha ném biên của U23 Indonesia. Cổ động viên Dimas Sanjaya gây chú ý khi để lại bình luận, Malaysia đang khóc khi nhìn thấy kết quả trận đấu này bởi trước đó U23 Malaysia đã đánh bại U23 Indonesia với tỷ số 1-2 để giành ngôi nhất bảng BCDV Andai Ernst ra đánh giá cao trận đấu công hiến của U23 Thái Lan và U23 Indonesia. Thái Lan và Indonesia luôn mang đến những sâu diễn khi nói đến bóng đá. Bóng đá. Đáng chú ý, cổ động viên Anang Syriana Suklia thậm chí còn dự đoán luôn nhà vô địch giải U23 Đông Nam Á 2023. U23 Indonesia là nhà vô